năm 2019 sẽ sang. Bỏ tất cả mọi thứ ở năm cũ. Vậy thì chúng ta cùng xếp nó sang một bên, bước sang một năm mới, giang tay chào đón tất cả những điều tốt đẹp ở trong năm mới. Hani xin chúc tất cả quý khán giả của Chuyển động 24 giờ sẽ có một năm mới thật sự ấm cúng, thật sự hạnh phúc bên những người thân yêu của mình. Và cái quan trọng hơn hết là những kế hoạch của các bạn vào năm 2019 sẽ được thực hiện một cách thì thành công. Và Bách chỉ mong là mọi người qua năm mới sẽ tiếp tục giữ được cái tinh thần của mình thật là tốt, luôn luôn cảm thấy hạnh phúc và muốn cống hiến, muốn chơi hết mình, muốn làm hết sức để chúng ta có một cái cuộc sống mà Bách tin là chúng ta sẽ không cảm thấy từng uổng phí từng giây từng phút nào cả. Bách tin ở tương lai, Bách tin ở những người trẻ và sức trẻ của mọi người. Nhân dịp năm mới thì Trọng xin gửi lời chúc đến khán giả Chuyển động 24 giờ một năm mới bình an và thật nhiều hạnh phúc. Quang Hải xin chúc quý vị và các bạn một năm mới 2019 nhiều sức khỏe và chiến thắng như đội tuyển Việt Nam. Nhân dịp năm mới 2019 thì Đà Lạt xin được chúc các quý vị khán giả của VTV một năm mới thật là sung sức và phong độ để năm 2019 và làm mọi thứ thật là chín nhé. Nhân một dịp năm mới, Nu xin chúc cho tất cả các khán giả của Chuyển động 24 giờ có được một năm mới thật là nhiều sức khỏe nè. Vì có sức khỏe thì chúng ta sẽ làm được thật là nhiều thứ. Và chúc cho tất cả những mong muốn, chúc cho tất cả những dự định của tất cả mọi người sẽ trở thành hiện thực. Và cũng xin hãy luôn theo dõi và dành những tình yêu cho tất cả chúng tôi. Chúc mừng năm mới mọi người. Các anh chị toàn thể nhân dân người Việt Nam có một cái sức khỏe dồi dào và an khang thịnh vượng. Trân cũng chúc mừng các khán giả truyền hình một năm mới sức khỏe và gặp nhiều điều may mắn. Happy New Year tất cả mọi người, năm mới chúc mọi người sức khỏe, an khang thịnh vượng. Sang một năm mới 2019 thì chúc tất cả mọi người, người dân Việt Nam sẽ luôn ủng hộ bóng đá Việt Nam và sẽ luôn có một tinh thần và sẽ giành được nhiều chiến thắng như đội tuyển Việt Nam. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.